Trang tin hay 24 giờ xin chào các bạn, hãy cùng mình tìm hiểu các thông tin sau nhé. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu hai nội dung nhé. Nội dung thứ nhất là tìm hiểu cách phòng và điều trị cảm cúm khi thời tiết giao mùa. Nội dung thứ hai là 5 loại thực phẩm tốt cho người bị cảm cúm. Bây giờ chúng ta cùng đi vào tìm hiểu nha. Thời tiết giao mùa, nắng mưa thất thường làm cơ thể mệt mỏi, sức đề kháng suy giảm là nguyên nhân khiến nhiều người dễ mắc bệnh cảm cúm. Tuy là bệnh thông thường nhưng cảm cúm có thể gây nhiều biến chứng nguy hiểm. Biến chứng dễ xảy ra ở người cao tuổi, trẻ nhỏ, phụ nữ có thai và những người có hệ miễn dịch kém. 1. Nguyên nhân gây cảm cúm. Cúm là bệnh nhiễm virus cấp tính, lây truyền trực tiếp từ người sang người thông qua đường hô hấp. Nguyên nhân gây cúm do các chủng virus cúm A, B, C. Trong đó, cúm A và B là hai chủng gây bệnh phổ biến nhất. Virus cúm có trong nước mũi, nước bọt người bệnh, lây truyền sang người khác qua những hạt nước nhỏ li ti bắn ra từ mũi, miệng người bệnh khi ho, hắt hơi hoặc qua tiếp xúc trực tiếp, hoặc trong không khí, tiếp xúc với các bề mặt, vật dụng có chứa virus cúm. Virus cúm lây lan với tốc độ rất nhanh, đặc biệt là trong môi trường đông đúc như nhà trẻ, trường học, văn phòng, công sở, phòng điều hòa. 2. Đối tượng dễ mắc cảm cúm. Những đối tượng dễ mắc cảm cúm nhất và dễ diễn biến nặng gây biến chứng là trẻ em, đặc biệt là trẻ dưới 5 tuổi, người trên 65 tuổi, phụ nữ mang thai, người bị suy giảm hệ miễn dịch, người có các bệnh lý mãn tính như hen, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, bệnh tim mạch, HIV/AIDS hoặc ung thư bao. Triệu chứng cảm cúm. Thời gian ủ bệnh thường từ 1 đến 4 ngày, trung bình là 2 ngày. Thời kỳ lây bệnh. Người bệnh đào thải virus khoảng 1 đến 2 ngày trước khi khởi phát và 3 đến 5 ngày sau khi có triệu chứng lâm sàng. Virus cúm tấn công hệ thống hô hấp gây ra các triệu chứng. Sốt, có thể sốt cao, ớn lạnh và đổ mồ hôi, chảy nước mũi, nước mắt, ngạt mũi, hắt hơi, đau họng, ho, cơn ho ngắn, không có đờm, đau đầu, đau cơ hoặc đau nhức cơ thể, mệt mỏi, chán ăn, có cảm giác như kiệt sức, có thể kèm theo các triệu chứng đường tiêu hóa buồn nôn, ỉa chảy, đặc biệt ở trẻ em. Thông thường, bệnh diễn biến nhẹ và hồi phục trong vòng 7 ngày. Ở trẻ em và người lớn tuổi, người mắc bệnh mãn tính về tim, phổi, thận, bệnh chuyển hóa, thiếu máu hoặc người có suy giảm miễn dịch, bệnh có thể diễn biến nặng hơn và có thể gây biến chứng như viêm tai, viêm xoang, viêm phế quản, viêm phổi. 4. Một số biến chứng thường gặp. Sau mắc cúm, một số người có thể bị suy giảm sức đề kháng nên dễ bị các biến chứng do bội nhiễm thêm vi khuẩn như viêm phế quản phổi, viêm mũi xoang. Đặc biệt đối trẻ em, người già và phụ nữ mang thai, những người mắc bệnh mãn tính tim mạch, hen phế quản, giãn phế quản, dễ bị biến chứng nặng hơn. Một số biến chứng có thể xảy ra sau cảm cúm là viêm xoang, viêm tai giữa. Trẻ em hay bị viêm xoang, viêm tai giữa do nhiễm khuẩn thứ phát khi bị cúm hơn so với người lớn. Biến chứng viêm tai giữa xảy ra khi virus xâm nhập vào phía sau màng nhĩ. Sau 4 đến 6 ngày khởi phát các triệu chứng cúm, trẻ kêu đau tai, chảy dịch, chảy mũi tai, ho khạc đờm, dịch mũi màu vàng, hôi, đau vùng xoang và ngạt mũi kéo dài. Viêm xoang do cảm cúm cũng là biến chứng hay gặp ở người lớn. Hội chứng rai ở trẻ em. Hội chứng rai tuy rất ít gặp nhưng có tỷ lệ tử vong cao, hay xảy ra ở trẻ em vài ngày sau khi bị cúm. Biểu hiện là khi các triệu chứng của cúm có vẻ như đang bớt dần, trẻ đột nhiên buồn nôn và nôn mửa. Sau đó khoảng 1 đến 2 ngày, trẻ lờ đờ hoặc mê sảng, giật kinh phong rồi đi dần vào hôn mê và có thể tử vong. Viêm phổi. Đây là biến chứng hay gặp do virus cúm gây viêm phổi nặng, do bội nhiễm các vi khuẩn như tụ cầu, phế cầu, do nhiễm các loại vi khuẩn khác ở những bệnh nhân có suy giảm miễn dịch khi đang bị cúm. Viêm phổi nặng do cúm chiếm khoảng 18% trong tổng số các biến chứng ở phổi và thường gặp ở những người trung niên có bệnh tim trước đó. Đây là một biến chứng với các biểu hiện suy hô hấp và tổn thương nặng nề ở phổi. Bệnh nhân tiếp tục sốt cao, đau ngực, ho khạc đờm vàng, suy hô hấp tăng dần cần được điều trị tích cực kịp thời. 5. Chăm sóc điều trị cảm cúm. Việc chẩn đoán xác định cúm dựa trên các triệu chứng lâm sàng, dịch tễ và xét nghiệm virus cúm. Đối với các thể bệnh cúm thông thường, điều trị chủ yếu là giảm các triệu chứng do bệnh gây ra như sốt, đau đầu, đau mỏi người. Bệnh nhân cần được nghỉ ngơi cho đến khi hết bệnh. Bệnh nhân bị cảm cúm cần được nghỉ ngơi ở phòng thoáng khí, tránh gió lùa, mặc áo quần thoáng rộng. Trường hợp sốt cao có thể chườm mát,
Hạ sốt bằng các thuốc hạ sốt thông thường như paracetamol. Cần tránh dùng aspirin để hạ sốt trong bệnh cúm vì có nguy cơ gây hội chứng gai bệnh lý não, gan nguy hiểm với bệnh nhân. Súc miệng, họng, nhỏ mắt bằng nước muối sinh lý. Bệnh nhân cần ăn uống đủ chất dinh dưỡng, ăn thức ăn dễ tiêu, uống nhiều nước, bổ sung vitamin để nâng cao sức đề kháng. Lưu ý, trong quá trình chăm sóc điều trị, nếu có một trong các biểu hiện sốt kéo dài, ho nhiều, ho có đờm, đau đầu nhiều, đau tai, tức ngực, nôn cần đến ngay cơ sở y tế để kiểm tra, can thiệp kịp thời. Viêm phổi nặng do cúm chiếm khoảng 18% trong tổng số các biến chứng ở phổi và thường gặp ở những người trung niên có bệnh tim trước đó. Đây là một biến chứng với các biểu hiện suy hô hấp và tổn thương nặng nề ở phổi. Bệnh nhân tiếp tục sốt cao, đau ngực, ho khạc đờm vàng, suy hô hấp tăng dần cần được điều trị tích cực kịp thời. 5. Chăm sóc điều trị cảm cúm. Việc chẩn đoán xác định cúm dựa trên các triệu chứng lâm sàng, dịch tễ và xét nghiệm virus cúm. Đối với các thể bệnh cúm thông thường, điều trị chủ yếu là giảm các triệu chứng do bệnh gây ra như sốt, đau đầu, đau mỏi người. Bệnh nhân cần được nghỉ ngơi cho đến khi hết bệnh. Bệnh nhân bị cảm cúm cần được nghỉ ngơi ở phòng thoáng khí, tránh gió lùa, mặc áo quần thoáng rộng. Trường hợp sốt cao có thể chườm mát, hạ sốt bằng các thuốc hạ sốt thông thường như paracetamol. Cần tránh dùng aspirin để hạ sốt trong bệnh cúm vì có nguy cơ gây hội chứng gai bệnh lý não, gan nguy hiểm với bệnh nhân. Súc miệng, họng, nhỏ mắt bằng nước muối sinh lý. Bệnh nhân cần ăn uống đủ chất dinh dưỡng, ăn thức ăn dễ tiêu, uống nhiều nước, bổ sung vitamin để nâng cao sức đề kháng. Lưu ý, trong quá trình chăm sóc điều trị, nếu có một trong các biểu hiện sốt kéo dài, ho nhiều, ho có đờm, đau đầu nhiều, đau tai, tức ngực, nôn cần đến ngay cơ sở y tế để kiểm tra, can thiệp kịp thời. 7. Phòng bệnh cúm như thế nào? Giữ vệ sinh môi trường sống, vệ sinh cá nhân tốt, vệ sinh răng miệng, mũi họng, thường xuyên rửa sạch tay bằng xà phòng, giữ ấm cơ thể khi thời tiết thay đổi, đặc biệt khi giao mùa chuyển từ nóng sang lạnh, hạn chế tiếp xúc nguồn bệnh, nhất là những người có biểu hiện mắc bệnh đường hô hấp. Khi tiếp xúc phải đeo khẩu trang để tránh lây nhiễm, đeo khẩu trang khi đến chỗ đông người, che miệng khi ho và hắt hơi, không khạc nhổ bừa bãi. Tập thể dục đều đặn bằng các hình thức tập luyện phù hợp với bản thân để cơ thể luôn khỏe mạnh. Ăn uống đủ chất, tăng cường bổ sung các loại vitamin, nhất là vitamin C giúp nâng cao sức đề kháng cho cơ thể bằng các thực phẩm giàu vitamin C như rau xanh, các loại quả như táo, cam, quýt, bưởi. Chủ động tiêm vaccine phòng cúm. Các vaccine phòng cúm an toàn và có hiệu quả phòng các thể nhẹ và nặng của cúm, tỷ lệ bảo vệ tương đối cao 70-90%. Những người nên tiêm vaccine phòng cúm là những người có nguy cơ mắc bệnh cúm và có nguy cơ biến chứng cao như trẻ em, phụ nữ mang thai, người trên 65 tuổi, người mắc các bệnh mãn tính, đái tháo đường, hen, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, bệnh tim mạch, người nhiễm HIV/AIDS, ung thư, nhân viên y tế. Để điều trị và phòng ngừa hiệu quả, khi có dấu hiệu mắc cúm, người bệnh cần đi khám để được hướng dẫn điều trị đúng cách. Không tự ý sử dụng thuốc kháng sinh để điều trị cúm khiến bệnh không giảm mà còn tăng nguy cơ kháng thuốc. Bệnh nhân cũng nên được cách ly để phòng tránh lây nhiễm cho người khác. Bệnh nhân và người chăm sóc cần đeo khẩu trang trong quá trình tiếp xúc. Bệnh nhân dùng riêng đồ dùng cá nhân, quần áo, bát, đũa, thìa, cốc, chén, khăn. Khăn giấy của bệnh nhân đã sử dụng để trong túi cho vào thùng rác riêng. Người chăm sóc cần rửa tay bằng xà phòng khi chăm sóc bệnh nhân. Nếu phải ra khỏi nhà, bệnh nhân cần đeo khẩu trang y tế để tránh lây bệnh ra cộng đồng. Nội dung thứ hai đó là 5 loại thực phẩm tốt cho người bị cảm cúm. Khi mắc bệnh cúm, người bệnh thường rất mệt mỏi, sức đề kháng suy giảm. Vì vậy cần bổ sung thực phẩm bổ dưỡng, tăng cường miễn dịch. Sau đây là 5 loại thực phẩm người mắc bệnh cảm cúm nên dùng. Người bệnh cúm cần tăng cường dinh dưỡng để nâng cao sức đề kháng cho cơ thể, giúp ngăn ngừa biến chứng và nhanh hồi phục sức khỏe. 1. Thịt gà. Thịt gà là thực phẩm tốt cho sức khỏe vì thịt gà rất giàu dinh dưỡng, không chứa nhiều chất béo. Thịt gà cũng chứa nhiều vitamin A, E, C, B1, B2, phương pháp và các chất khoáng, canxi, phosphor, sắt. Ngoài bổ dưỡng, thịt gà còn là thực phẩm dễ tiêu hóa, hấp thu, thường được dùng để bồi bổ sức khỏe cho người ốm, người bị cảm cúm, gầy yếu, ăn kém, đầy bụng khó tiêu. Tiêu CHAIDOI với người bệnh cảm cúm nên ăn các món bổ dưỡng, dễ tiêu và có tác dụng giải cảm rất tốt. Cháo gà nấu thêm hành, tí tô, súp gà, canh gà nấu gừng. 2.
Thịt bò. Thịt bò rất giàu protein, các vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể như sắt, magie, selen, phosphor, vitamin B6, B12. Đặc biệt thịt bò là thực phẩm giàu kẽm. Kẽm có tác dụng chống khuẩn, kháng viêm, giúp tăng cường hoạt động của hệ miễn dịch, tốt cho người bệnh cảm cúm. Người bệnh nên ăn các món giúp tăng cường dinh dưỡng, tăng sức đề kháng của cơ thể. Cháo thịt bò nấu cà rốt, cháo thịt bò tía tô, súp thịt bò cà rốt 3. Tỏi. Trong tỏi có chứa chất allicin, hợp chất sunfua có tác dụng kháng khuẩn, tiêu viêm mạnh. Do đó, tỏi được coi là thực phẩm rất tốt để trị bệnh cảm cúm, giảm ngạt mũi, giảm ho, lông đờm. Nên bổ sung tỏi trong bữa ăn hàng ngày để cải thiện triệu chứng cảm cúm, tăng cường hệ thống miễn dịch, giúp người bệnh nhanh chóng hồi phục sức khỏe. 4. Gừng. Cũng như tỏi, gừng là gia vị rất quen thuộc trong bữa ăn hàng ngày. Đây cũng là vị thuốc dùng để trị nhiều bệnh thông thường, trong đó có cảm cúm. Người bệnh có thể dùng các món cháo gà nấu gừng, cháo gừng nấu trứng, hoặc dùng trà gừng đường, trà gừng mật ong có tác dụng giải cảm, giảm đầy hơi, khó tiêu, trị cảm cúm hiệu quả. 5. Rau hẹ. Rau hẹ chứa protein, chất xơ, vitamin và khoáng chất như canxi, sắt, magie, phosphor, kali, kẽm, vitamin A, C. Trong hẹ có chất chống oxy hóa và các hợp chất organosulfur có đặc tính kháng khuẩn, kháng nấm và virus. Vì vậy, rau hẹ được coi là thực phẩm giúp điều trị cảm lạnh, cảm cúm rất tốt. Trong y học cổ truyền, hẹ là vị thuốc có tác dụng hành khí, tán ứ, giải độc, giảm ho và tiêu sưng. Thường được dùng chữa cảm sốt, ho, đau họng và cảm cúm. Người bệnh có thể dùng rau hẹ nấu canh ăn, hoặc dùng lá hẹ hấp với mật ong, đường phèn giúp giảm đau họng, giảm ho, tiêu đờm rất tốt. Để tăng cường hấp thu dinh dưỡng, người bệnh cảm cúm nên ăn các món ăn lỏng, dễ tiêu như cháo, súp, uống nhiều nước, nước lọc, nước canh, nước ép trái cây, nước chanh mật ong, trà gừng mật ong giúp giải cảm, nhanh hồi phục sức khỏe. Một số thông tin gửi đến bà con và các bạn. Nếu thấy thông tin hữu ích, mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn nút theo dõi và chọn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chúc mọi người ngày nhiều niềm vui và giữ gìn sức khỏe tốt nhé.